Kính chào đại chúng. Kính chúc đại chúng luôn thật nhiều năng lượng bình an và trái tim luôn tràn đầy tình yêu thương. Thực tập chứ không phải là một cái lớp giáo lý. Cho nên mặc dầu tôi có chia sẻ một ít lý thuyết cho các vị, nhưng mà cái quan trọng là các vị phải hiểu cho rõ, cho đúng và phải thực tập cho bằng được. Cho nên ban tổ chức có quyết định là làm thêm những cái chương trình để chúng ta cùng thực tập chung với nhau, để cho chúng ta quen và tiếp sức cho chúng ta, để khi chúng ta trở về nhà chúng ta biết cách thực tập. Và đề tài của buổi thực tập ngày hôm nay đó là nghệ thuật nắm bắt hạnh phúc. Các vị có hạnh phúc chưa? Hay là chưa có nhiều lắm, có ít thôi? Hoặc là lúc có, lúc không, lúc nhiều, lúc ít? Chắc ai cũng đã nếm trải qua những cảm giác hạnh phúc, phải không? Hay là các vị vẫn là một cái người đang đứng ở một cái vị trí chưa có hạnh phúc gì hết, và đang bơ vơ, lạc lõng đi tìm hạnh phúc ở một cái cõi xa xăm nào đó? Tại vì chúng ta nghĩ hạnh phúc là một cái gì đó rất là to tát và chỉ có tương lai mà thôi, trong khi hạnh phúc là một cái gì đó nó có thật ngay bây giờ và ở đây. Vấn đề là chúng ta không có biết mặt mũi nó như thế nào và cái cách làm sao để chúng ta nắm bắt được nó. Chúng ta thường định nghĩa hạnh phúc là cái gì? Trước hết, hạnh phúc là những cái cảm giác thoải mái, thích thú, dễ chịu, sung sướng. Thí dụ như khi mình ăn một cái bữa ăn ngon, mình mặc một chiếc áo đẹp, mình được người thương chăm sóc, an ủi, nâng đỡ, mình có công ăn việc làm tốt, mình có nhiều người bạn rất thân thiết, có những đứa con ngoan. Và tất cả những cái điều kiện đó đều thuộc về hạnh phúc hết. Tại vì nó cho mình một cảm giác rất thoải mái, dễ chịu, sung sướng. Và phần lớn người ta đều chấp nhận cái định nghĩa đó. Và cái danh từ chuyên môn ở trong đạo Phật gọi nó là lạc thọ, pleasant. Như chúng ta vừa nói là nếu chúng ta có được những cái điều kiện thuận lợi như là ăn mặc đầy đủ, nhà cửa khang trang, công việc ổn định, tất cả các liên hệ xung quanh đều tốt đẹp, con cháu ngoan hiền, cha mẹ thương yêu vân vân, là những điều kiện của hạnh phúc. Nhưng mà tại sao có lúc ta thấy nó là hạnh phúc mà có lúc ta không thấy? Ta cũng đang ở trong những cái điều kiện đó, ta đang có nó mà tại sao ta không có hạnh phúc? Và có những lúc ta vẫn than trời trách đất rằng là ta là một cái người không có hạnh phúc gì hết. Thí dụ như khi nghe những đứa bé ở ngoài sân kia đang nô đùa, cười giỡn thoải mái, rất là hồn nhiên, không có bận lòng suy nghĩ gì về quá khứ, không có lo lắng gì về tương lai. Chúng như là những thiên thần ở trong cái cõi thiên đường của mình. Nhưng mà liệu những đứa bé đó nó có biết nó đang ở trong thiên đường hay không? Hay là khi lớn lên rồi nó đánh mất cái thiên đường đó, nó trở thành một cậu thanh niên, một thiếu nữ, có nhiều cái để bận rộn, nhiều cái để lo lắng, thì chừng đó nó mới biết là nó đã từng có những cái điều kiện của hạnh phúc. Chúng ta có thiên đường không? Và thiên đường của chúng ta là cái gì? Chúng ta đang sống trong những điều kiện hạnh phúc hay không? Bây giờ tôi đưa ra một cái ví dụ để các vị thấy rõ hơn. Thí dụ như là ở trong các vị đây có người nào đã từng bị đau bao tử chưa? Đau bao tử khó chịu lắm phải không? Không có ăn uống gì được, đã đành rồi mình không có nói chuyện được với ai hết, không có làm được cái gì hết.
Nhưng mà trước khi đau bao tử vài giờ, ta có nghĩ rằng không đau bao tử là một điều kiện hạnh phúc không? Mình nói trời ơi, cuộc đời có bao nhiêu thứ to tát phải quan tâm, ai rảnh đâu mà nghĩ tới những cái chuyện cỏn con như vậy. Nhưng mà chính cái cỏn con đó nó làm cho bao nhiêu cái to tát kia không có thể thực hiện được. Tại vì đau bao tử rồi là không có muốn làm cái gì nữa hết, nhăn nhó, bực bội, khó chịu. Và mình than đau bao tử là khổ nhất trên đời. Và hết cái cơn đau bao tử rồi, ngày mai mình thật sự mình thấy mình hạnh phúc thiệt. Hạnh phúc vì không đau bao tử. Nhưng mà mình giữ được cái hạnh phúc đó bao lâu? Chừng nửa giờ hay là 1 giờ sau là mình quên mất ngay cái giá trị đó. Cho nên không đau bao tử là một điều kiện rất hạnh phúc. Tất cả chúng ta đang ngồi đây có vẻ như là không ai đau bao tử hết, phải không? Đau bao tử sức mấy mà ngồi nổi ở đây. Vậy thì chúng ta có thấy hạnh phúc không? Thì các vị sẽ trả lời với tôi rằng là thầy nói thì tôi cũng đồng ý, là nếu mà không đau bao tử là hạnh phúc. Nhưng mà tôi nói khoan nhưng mà chắc chắn các vị nói với tôi rằng là các vị còn một vài vấn đề gì đó bế tắc, một vài cái khó khăn chưa giải quyết được, phải không? Cho nên các vị không có hạnh phúc được. Vậy thì các vị hãy tưởng tượng mình giống như là một cái tủ, nó có nhiều hộc, nó có nhiều ngăn. Vậy thì cái ngăn mà mình còn khó khăn đó, cái hộc tủ mà mình chưa giải quyết được đó, mình đừng có cắm đầu cắm cổ vào nó, giải quyết tiếp, tạm thời khóa nó lại, trở về tiếp xúc với những cái ngăn tủ còn lại. Không đau bao tử là một ngăn, và chúng ta còn bao nhiêu ngăn nữa. Các vị hãy tự liên tưởng đến bản thân của mình. Không phải là mình bỏ cái hộc tủ đó luôn, mình trở về mình tiếp xúc với những cái hộc tủ còn lại, để mình biết rằng mình có nhiều điều kiện hạnh phúc hơn là mình tưởng. Mình đừng vì chăm chú quá cái hộc này rồi mình bỏ những cái hộc còn lại, rất là tội nghiệp. Và khi mình tiếp xúc sâu sắc, mình sống trọn vẹn với những cái giá trị hạnh phúc mà mình đang có, thì con người mình lập tức có những cái chuyển biến, nó mạnh mẽ trở lại, nó có hiểu biết trở lại. Và mình quay trở về cái hộc tủ ban đầu đó, mình tìm cách giải quyết nó, mình sẽ tìm ra cái cách không có khó khăn như lúc trước nữa. Mà thậm chí nhiều khi mình trở về tiếp xúc với những cái điều kiện hạnh phúc mà mình đang có, thì mình không còn muốn giải quyết cái hộc tủ đó nữa, bỏ cũng được. Những cái hạnh phúc còn lại nhiều lắm. Cho nên chỉ khi nào mình có một cái ý thức, cái awareness, cái mindfulness, là tôi đang có những điều kiện hạnh phúc đó, tôi đang có cái này, tôi đang có cái kia, phải có cái ý thức đó đó. Mình phải có cái ý thức là mình có cái gì thì mình mới hạnh phúc được chứ. Cũng giống như những đứa bé ở ngoài kia, nó phải biết nó đang ở trong thiên đường thì nó mới hạnh phúc được. Cũng như chúng ta đang ngồi ở đây, chúng ta phải ý thức được ngồi như thế này, yên lặng, được nghe những lời nhắc nhở, được gần gũi những người bạn đồng tu, những người có năng lượng rất là tốt, là một cơ hội rất là quý giá. Còn nhiều người bây giờ vẫn còn chạy ngược, chạy xuôi, căng thẳng, lo lắng nhiều thứ lắm. Ở trong cuộc đời mà có những giây phút như thế này, trong một cái xã hội như bây giờ, rất là hiếm hoi. Mà mình ý thức được cái chuyện này càng lâu á, là mình càng duy trì được hạnh phúc. Vậy thì cái vấn đề được đặt ra là làm cách nào để chúng ta duy trì cái nhận thức này lâu dài. Tại vì ở trong chúng ta nó có một cái con ma, nó có một cái thứ thói quen là hãy chụp cái này là bắt cái kia. Tôi chắc rằng tất cả các vị ở đây đều đồng ý với tôi rằng là chúng ta đang rất là hạnh phúc trong điều kiện là được ngồi yên, được lắng nghe, được gần gũi những bạn đồng tu, được không đau bao tử. Nhưng mà các vị vẫn còn những cái thấp thỏm, những cái lo âu.
những cái vấn đề chưa giải quyết được, những cái kế hoạch cho ngày mai, cho tuần sau, cho tháng tới. Cho nên các vị vẫn đồng ý với tôi rằng bây giờ và ở đây là điều kiện hạnh phúc. Cái các vị nhân liền, nhưng mà còn mấy cái kia ai lo? Cho nên chúng ta vội vàng bỏ cái điều kiện hạnh phúc này, rượt đuổi theo những cái trong xa vời nữa. Đó là thói quen rất là con người của chúng ta. Tại vì ở trong chúng ta có một cái thói quen là bỏ hình, bắt bóng. Cái mà có thiệt có thể nắm bắt được là không chịu nắm. Hoặc nắm một hồi chán bỏ. Và chúng ta đuổi theo những cái mình tưởng tượng ra nó hấp dẫn hơn cái ở đây, ở trong tương lai. Cái đó gọi là hư ảo. Tức là có chắc thật đâu, nó chưa nằm trong tầm tay mình. Cái nằm trong tầm tay mình nó còn có thể vuột mất, thì huống chi cái mà mình chưa nắm bắt được. Vì vậy cho nên cái thái độ đầu tiên là mình phải biết là mình đang có những cái lạc thọ, những cái blessing, thì mình mới hạnh phúc được. Vậy thì thiền là một cái công năng có thể giúp cho chúng ta duy trì lâu dài cái nhận thức rằng tôi đang có lạc thọ, tôi đang có một cái pleasant, tôi đang hạnh phúc. Còn nếu các vị dùng cái ý chí của các vị thôi đó, thì được vài phút thôi, rồi mình lại tiếp tục để cho tâm tư mình chạy lang thang tiếp. Vậy thì muốn duy trì cái ý thức này lâu bền, các vị phải trải qua một quá trình luyện tập, chứ không phải muốn mà được đâu. Các vị hãy nhìn lên, tôi có thể tạm phát họa con đường đi tìm hạnh phúc của chúng ta bằng một cái trục ngang như thế này. Có rất nhiều điểm đến. Đây là A, B, C, D, vân vân, cho đến là X, Y, Z. A, B, C, D ha, cho đến hết cái trục này. Giả sử đây là cái khởi điểm, là cái điểm A, là điểm E, thì có thể là mình chọn nó là cái khởi điểm tạm thời, là khi mình tốt nghiệp high school xong, mình ao ước được lấy được cái bằng master, và mình nghĩ rằng chà, lấy được bằng master chắc là hạnh phúc lắm ha, lấy le được nhiều người ha, nhiều người kính trọng lắm, cho nên mình cắm đầu cắm cổ mình chạy về B. B là lấy được cái bằng master ha. Lấy được bằng master hạnh phúc không? Mấy đứa hạnh phúc lắm á. Sao không được? Học cực khổ gần chết, tốn tiền cha mẹ đủ thứ hết, sao không có hạnh phúc được? Có, thật sự là hạnh phúc, nhưng mà bao lâu? Vài tuần, vài tháng. Treo cái bằng master thật là bự để đi vô đi ra đọc cho nhớ, thôi quên mình có bằng master nữa. Nhưng mà vậy cũng còn quên. Thỉnh thoảng có ai hỏi có bằng master chưa mới nhớ là mình có bằng master. Tại vì cái đó nó kèm theo bao nhiêu cái sự cố gắng, nỗ lực của mình. Nhưng mà hình như tới chỗ B này nè, thấy cũng chưa có hạnh phúc lắm. Cho nên là phải có một cái job, kiếm nhiều tiền. Nhiều tiền có thể mua được nhiều hàng hiệu, nhiều tiền để có thể đi chơi xa, nhiều tiền để lấy le với các bạn, là mình có một cái job rất là tốt. Cái tiền đó nó cái chỗ C này quan trọng lắm, cho nên là B chưa có được, thôi bỏ B đi, chạy qua C ha. Rồi mình tới C rồi mình kiếm được việc làm, giả sử như rất là thuận lợi, không có bao nhiêu ngày hết có được một cái công ty mời làm rất là nhiều tiền và rất hợp với lại cái ngành mà mình học. Cho nên là mình thấy C làm wonderful, phải không? Tuyệt vời. Nhưng mà hình như có 2-3 tháng hay là 5-6 tháng sau là than trời trách đất, nó biết hạnh phúc là cái gì. Thấy C cũng thường thôi, cho nên chắc mình phải quen một cô bồ nào xinh xắn dễ thương, phải không? Lấy được một anh chàng nào có thông minh, có hiểu biết, chắc là phải lập gia đình đi, hay là có bồ để lập gia đình đó, thì nó có hạnh phúc chứ. Đơn thân độc mã làm sao hạnh phúc được. Cho nên là mình nghĩ là đi, chắc là đi. Thành ra BC cũng chưa có phải này. Chắc phải chấm thêm mấy chấm nữa.
Nhưng mà lấy thì cũng hạnh phúc thiệt chứ phải không? Hỏi các anh các chị đây lập gia đình rồi lấy nhau có hạnh phúc không? Có hạnh phúc mới lấy chứ. Nhưng mà bao lâu? Chắc được 5 quá, hay là 3 năm, thôi 10 năm đi hả? Trời, 10 năm đó hạnh phúc không? Có rắc rối, có trục trặc, có đau khổ gì trong đó không? Chắc là năm đầu là thiên đường phải không? Năm đầu giống như lên cõi trời. Hay là có 1 tháng, có ai nói 1 tháng phải không? Thì có hạnh phúc thiệt. Cái đó đem lại cho mình một cái pleasant, một cái cảm giác rất là sung sướng, rất là dễ chịu. Nhưng mà lại vụt tan nhanh quá, rồi lại có những cái vấn đề phải lo âu, căng thẳng. Mình nghĩ lấy nhau như vậy chắc cũng chưa đủ hạnh phúc, phải có baby đi, phải có baby ha. Thì baby một đứa chưa đủ, phải 2 đứa, có trai có gái nữa mới trọn vẹn. Thì khi có baby rồi hạnh phúc lắm, rồi cũng được vài năm, vài tháng, vài năm, rồi mình lại tiếp tục có những cái mơ ước khác. Và mình nghĩ rằng nếu mình không đạt được những ước mơ đó thì mình chưa phải là người có hạnh phúc. Cho nên mình tiếp tục đặt ra những cái điểm mình phải đến đó cho tới cuối Z luôn, tới cuối con đường luôn. Có nhiều người từ đoạn đường này không có hạnh phúc gì hết. Sao cuộc đời mình là một màu đen, đau khổ quá. Cho nên mình có thể trộm nghĩ là biết đâu các bác già lớn tuổi retire, không phải làm, không phải lo gì hết, đi chùa thì chắc hạnh phúc lắm phải không? Bây giờ mình hỏi các bác đi, các bác có hạnh phúc không? Nhưng mà cái đoạn đường này mà không có hạnh phúc thì làm sao mình tin nổi cái khoảng này có hạnh phúc chứ? Làm sao mình tin nổi nếu như trong hiện tại mình không có hạnh phúc? Mà cuối cái trục này là cuối con đường rồi đó các vị, hết đời người rồi. Tại ra cái vấn đề nó nằm ở chỗ nào? Vấn đề có phải là mình phải đi tìm một điểm khác, một kế hoạch khác, một cái ước mơ khác hay không? Từ A mình phải đi gấp về B không? Thật ra cái nguyên tắc nó là như thế này. Tôi phóng cái điểm A và điểm B lớn này cho các vị thấy ha. Chúng ta đang đi từ A cho tới B. Ví dụ bữa nay chúng ta đi từ nhà cho tới chùa, là từ A là từ nhà, B là chùa. Vậy thì có phải là chúng ta tới chùa mới có hạnh phúc không? Đúng, tới chùa là có hạnh phúc. Được gặp các bạn đồng tu, được nghe giảng pháp thoại, được học hỏi nhiều điều. Tại vì chúng ta nghĩ cái mục đích của chúng ta đến chùa là để được những cái đó. Và khi mình đến chùa mình có được những cái đó thì mình thấy mình hạnh phúc. Nhưng mà cái đoạn đường từ nhà tới chùa làm chi? Không quan trọng à? Không hạnh phúc à? Đến chùa được học hỏi, được tiếp xúc với các bạn đồng tu, nó chỉ là một phần của sự sống thôi. Còn mình lái xe trên đoạn đường đó, cũng là một phần của sự sống nữa các bạn. Có phải không? Nếu mà mình đau khổ từ cái điểm A đó, từ nhà mình đi tới chùa, cả cái đoạn đường đó mình đều đau khổ hết á, thì tới B mình cũng không có hưởng được cái gì hết á, bằng cái tâm trạng đó. Còn nếu đoạn đường từ A cho tới B, trên suốt cái đoạn đường đó mình đều có cái cảm giác hạnh phúc, mình ý thức được mình đang có một cái giá trị mầu nhiệm là sự sống đó, thì mình tới B mình hưởng được B rất là dễ dàng. Mà B không phải là cái điểm duy nhất để chúng ta tìm kiếm. B này không phải là cái điểm duy nhất để chúng ta tìm kiếm. Đức Phật đã nói một cái câu rất nổi tiếng: There is no way to happiness. Happiness is the way. Không có cái con đường nào đi tới hạnh phúc cả, mà hạnh phúc chính là con đường. Không có cái gì ở B đâu, mà nếu nó có, nó cũng bằng tất cả những điểm ở trên B, từ A cho tới B. Vậy thì mình có thể vẽ trên cái đồ họa này là đây cũng là B nè, đây cũng là B nè, B hết. Cái 1 phẩy, cái 2 phẩy, cái 3 phẩy vân vân. Cái điểm nào cũng là điểm đến hết. Mỗi ngày trôi qua, ngày nào cũng là ngày quan trọng. Mỗi giờ trôi qua,
giờ nào cũng là giờ của hạnh phúc. Mỗi phút, mỗi giây trôi qua, phút giây nào cũng có thể tạo nên một cái giá trị của sự sống, chứ không cần phải vội vã đi về bi. Nếu mà chúng ta tin rằng bi là một cái gì đó nó quá tuyệt hảo, coi chừng chúng ta sẽ thất vọng. Tại vì chúng ta có một cái tưởng đó được gọi là vọng tưởng, wrong perception. Mình tự tưởng tượng ra cái đó nó rất là hạnh phúc hơn cái đời sống hiện tại, cho nên chúng ta không chấp nhận hiện tại. Chúng ta cứ đặt mình vào tương lai, mơ ước tương lai. Vậy cho nên chúng ta không có hạnh phúc được. Có một anh chàng thanh niên sống ở Mỹ, rất thao thức về tương lai của mình. Anh chàng đang làm trong Bộ Chính trị của Mỹ, và rất thao thức cho thế hệ trẻ sống ở Mỹ. Người ta đặt cho tôi một câu hỏi là: có 3 yếu tố để đi vào trong cuộc đời người trẻ cần phải có, như là passion, đam mê, money, tiền. Thứ ba là power, là quyền lực. Thầy thêm cái gì nữa? Giống như anh ép tôi là phải chấp nhận 3 điều đó, rồi phải thêm cái gì nữa? Theo thầy nên thêm cái điều gì nữa? Và câu hỏi thứ hai của anh chàng là: nếu đi từ A cho tới B đó, có rất nhiều cách. Tùy theo cái sự thông minh của mỗi người mà mình chọn cái cách đi đường vòng hay là đường thẳng nó hợp với bản thân mình, để mình nắm bắt được hạnh phúc. Vậy thì theo thầy, cách đi nào là tốt nhất? Đi đường vòng hay là đi đường thẳng? Các vị hiểu đi đường vòng hay là đường thẳng không? Đi đường vòng là sống giả tạo, bất chấp mọi thủ đoạn, mọi phương tiện. Đi đường thẳng là sống thật với bằng thực lực của chính mình. Thì anh ta cũng là một người làm kinh tế, cho nên tôi mới nói với anh ta như thế này: anh ta là một cái người làm chính trị nhưng mà cũng có cái bằng master về kinh tế học. Cho nên tôi đã nói với anh ta như thế này: cái vị cha đẻ của ngành kinh tế học là ông John Stuart Mill. Ông ta viết trong cái quyển là Principle of Political Economy là nếu mà mình muốn bước vào ngưỡng cửa kinh tế thì mình phải gác tình cảm cá nhân vào một bên. Không có thể mang tình cảm cá nhân đi theo vào cái con đường kinh tế. Mình phải tập sống cứng cỏi để làm tất cả mọi cái quyết định. Mình phải bất chấp mọi phương tiện để đạt được cho bằng cái mục đích là kiếm tiền. Và mình phải tập sống thực dụng, không có thể lơ lửng mơ màng ở trên mây, không thể hiền như những bậc hiền triết của thời Rạng Đông của lịch sử được. Và cái ngành kinh tế học á, economy, nó trở thành một cái môn học quan trọng trong tất cả các trường đại học, và nó chi phối, đứng thế chủ đạo trong mọi quốc gia, mọi cộng đồng, mọi tập thể, mọi gia đình, phải không? Và đến năm 1930 thì ông Lemuel Robbins, ông ta đã viết cái quyển An Essay on the Nature and Significance Economic Science. Ông ta tuyên bố đoạn tuyệt với tất cả nền triết học và cắt đứt tất cả các nguyên tắc về đạo đức. Tức là anh muốn làm kinh tế, anh bước vào con đường kinh tế là phải quyết out với tất cả nền đạo đức.
tất cả các nền triết học thì anh mới có thể phát triển được kinh tế. Nhưng mà chúng ta nhớ lại là sau Tây lịch khoảng vài trăm năm có một cái nhân vật nổi tiếng khác, đó là Aristotle. Ông ta nói rằng tích tụ tài sản. Ông ta là tác giả nổi tiếng của những cái tác phẩm như là The Master of Art hay là Politics. Thì ông ta nói rằng là tích tụ tài sản không phải là mục đích kiếm tiền của tất cả chúng ta, mà tích tụ tài sản một cách có lợi ích là đem tài sản đó hiến tặng cho mọi người, làm lợi ích cho tập thể, cho cộng đồng và cho quốc gia. Ông ta còn nói thêm là nếu mình làm lợi ích cho bản thân cá nhân mình thôi thì đã tốt rồi, nhưng nếu mình lấy cái quyền lợi đó mà mình đóng góp vào tập thể, cộng đồng hay là quốc gia thì càng tốt hơn nữa, và lúc đó thật sự mới là cái văn minh của con người. Vậy thì cái kinh tế nó có vẻ như chia thành hai cái khuynh hướng. Cái khuynh hướng thứ nhất là xem kinh tế như là một cái thứ phương tiện thôi. Xem nó như là một cái thứ phương tiện. Mình làm ra tiền, tạo ra những cái cơ sở vật chất để phục vụ cho cái đời sống hạnh phúc của mình. Tại vì mục đích chính của cuộc đời mình được gọi là cái mục tiêu hay là mục đích hay là còn gọi là cứu cánh. Cái điểm này là cái điểm B nè, cái này là điểm A. Cái cứu cánh cuộc đời mình nó phải là kiếm tiền, có phải không? Nó phải là sở hữu nhiều cái món hàng quý giá nhất ở trên đời. Mục đích chính của mình là có một đời sống hạnh phúc, đúng không? Vậy thì của cải, tiền bạc, nói chung là cái ngành kinh tế đó, nó chỉ phục vụ cho cái mục đích chính của mình, chứ không phải nó là mục đích chính. Vậy chúng ta không thể nào hy sinh cả con người mình cho cái mục đích phụ được, cho cái phương tiện được. Nếu có hy sinh là phải hy sinh cho cái hạnh phúc. Tất cả sống đấu tranh cho cái mục đích chính của mình. Còn những cái phương tiện đó mà có nhiều cách để có hạnh phúc, chứ không phải là cách duy nhất là phải làm giàu. Cái khuynh hướng thứ nhất là kinh tế chỉ là một cái thứ phương tiện để phục vụ cho mục đích sống, phục vụ cho tập thể, cho cộng đồng, cho quốc gia. Cái khuynh hướng thứ hai là kinh tế là mục đích tối hậu của đời người. Người nào càng giàu có, càng tích trữ nhiều vật chất, đó là cái người giỏi nhất trong thiên hạ, là cái người hay ho nhất trong nền văn minh hiện đại. Và những cái gì mà có thể đem lại cái lợi nhuận cho chúng ta được gọi là kinh tế. Mà cái gì mà không đem lại lợi nhuận cho chúng ta được gọi là phi kinh tế. Cái gì không đem lại lợi nhuận, cái gì không đem tới tiền bạc, tình cảm, hạnh phúc gia đình. Bằng chứng là các vị chắc còn nhớ là năm 2005, chính phủ Úc đã làm một cái quyết định là thay đổi luật lao động, bắt công nhân làm một tuần đó từ 40 giờ trong một tuần lên thành 50 giờ trong một tuần, thậm chí có người 60 giờ trong một tuần. Để làm gì? Để đưa kinh tế Úc vượt lên bằng với các cường quốc trên thế giới. Trong khi đó hậu quả là gì? Là người ta chỉ còn mấy tiếng đồng hồ về nhà là lăn lên giường ngủ thôi, không có cơ hội để nhìn thấy mặt nhau. Và cấu trúc gia đình bị đổ vỡ, tất cả các liên hệ trong gia đình bị chênh lệch hết. Người ta gọi là một đời sống không bình thường. Không cơ hội nhìn nhau thì cơ hội đâu mà chăm sóc yêu thương nhau. Vì vậy cho nên sau đó có một cái phong trào được gọi là downsizing. Cái phong trào này là do những người trí thức, những người có bằng cấp khởi xướng. Họ chống lại cái khuynh hướng làm quá nhiều giờ như vậy, làm mất cái cấu trúc gia đình. Cho nên họ tìm tới những cái việc làm nào mà ít lương,
nhưng ít ra đảm bảo được đời sống bình thường. Những cái phong trào này được khởi xướng và ủng hộ chỉ có những người có bằng cấp. Lý do đơn giản là tại vì họ có bằng cấp cho nên họ dễ xin việc khác. Họ có một số tiền dự trữ hôm trước rồi, họ sống một đời sống rất là nhàn nhã, họ có nhiều kinh nghiệm để mà xin một việc làm. Còn những công nhân bình thường thì tiếp tục cày 50-60 giờ trong một tuần mới có thể ổn định được gia đình và mới coi được trong xã hội. Vậy cho nên những cái điều gọi là phi kinh tế mà các chuyên viên kinh tế không thèm để ý tới, đó là vấn đề tổn hại môi sinh chẳng hạn, hay là hoang phí tài nguyên thiên nhiên, hay là cấu trúc gia đình tan rã, ly hôn rất nhiều. Họ không cần để ý tới. Làm kinh tế thì chỉ biết kiếm tiền mà thôi. Chúng ta có là nạn nhân của cái trào lưu đó hay không? Chúng ta thoát khỏi không? Có phải đây là vấn đề cần đặt ra, là tại sao chúng ta không có hạnh phúc không? Có phải chúng ta cần phải tích góp thêm nữa mới có hạnh phúc? Hay là chúng ta dừng trở lại, đi quay trở về, coi coi mình có những điều kiện của hạnh phúc chưa? Nếu có rồi, hãy dành nhiều thời gian, năng lực để mà nuôi dưỡng nó. Hạnh phúc nó cũng như là một dạng hữu cơ. Nó có thể sanh trưởng, có thể cho ra hoa trái, nhưng hạnh phúc nó cũng có thể tàn úa và lụng bại nếu như chúng ta không chăm sóc nó. Các vị chiều hôm nay về nhà lấy ra một tờ giấy, người ta chia làm hai bên, hoặc là hai tờ giấy cũng được. Một tờ là chúng ta ghi xuống những điều kiện hạnh phúc mà mình đang có, còn cái tờ bên kia là ghi những cái ước mơ thầm kín chưa giải quyết được. Tức là những cái gì mà mình cho rằng hạnh phúc mà mình chưa đạt được, ghi qua cái tờ bên kia. Thì chắc chắn cái tờ bên này nè, cái tờ mà ghi những điều kiện hạnh phúc mà mình đang có, nó nhiều hơn mình tưởng. Để tôi giúp các vị một tay. Tôi gợi ý chiều nay về các vị ngồi yên, ngồi thiền 15 phút, đóng cửa phòng lại, mở cái đèn lên, đốt nến lên, xong trầm, ngồi thật là yên, để mình đang lục lại cái tài sản của mình mà, phải không? Thì các vị hãy liên tưởng tới những cái em bé mồ côi, những em bé tật nguyền, những em bé là nạn nhân của chiến tranh, hay do con người gây ra, hay là do thiên tai. Có những em bé đi bằng đôi tay của mình chứ không có chân để đi, hoặc là có những em bé dùng chân để mà viết, để mà gấp thức ăn chứ không có tay. Có những em bé chưa bao giờ được nhìn thấy bầu trời màu xanh và áng mây trắng như thế nào. Và có những em bé chưa từng được một cái bàn tay chăm sóc ân cần của những người thân yêu. Các vị đang sở hữu cái gì? Các vị có sức khỏe tốt, các vị có học thức, các vị có mái ấm gia đình, các vị có công việc tương đối ổn định, các vị có những người thân yêu chăm sóc quan tâm, các vị có những cái vị trí xứng đáng trong xã hội, các vị không có bệnh ung thư, các vị không có phải là nạn nhân của sóng thần hay là của chiến tranh, các vị đang rất là bình yên. Thì những cái điều mà tôi đơn cử ra như vậy nó rất là ít so với những gì các vị có, nhưng mà chỉ chừng đó thôi, các vị đủ thấy mình là cái người hạnh phúc nhất trên đời rồi, còn than thở chi nữa, phải không? Cho nên đó, vì cái nền kinh tế này, tại vì kinh tế nó phục vụ cho cái hưởng thụ của con người. Nói một cách khác, ngành kinh tế hay là cái đời sống văn minh vật chất, nó khai thác triệt để cái bản năng hưởng thụ của con người. Thí dụ như mình chạy chiếc xe đó được rồi, đâu cần phải Mercedes-Benz mới là hạnh phúc, phải không? Mình mặc cái bộ đồ đó được rồi, đâu cần phải hiệu Hugo Boss ha, D&G, hay là mình đâu có cần phải xài đồng hồ hiệu Rolex mới là hạnh phúc. Chính vì mình đặt ra những cái điều kiện, mình tưởng mình đeo nó, mình sử dụng nó,
mình mới hạnh phúc. Cho nên mình đã tiêu phí cuộc đời mình, đốt thời gian, đốt năng lượng, đốt cả tình người, mất cả tình người để mà đạt được nó. Và khi đạt được nó rồi thì quay lại không còn ai hết. Tại vì mình sống rất là hoang dại, không có tự chủ được bản thân. Thì những điều kiện hạnh phúc trước đây mình cho nó là một cái lạc thọ đó, là một cái pleasant đó. Tất cả những thứ đó đối với mình nó vô nghĩa. Ngày xưa mình từng cho rằng đó là điều kiện của hạnh phúc. Mình sắm được chiếc xe đó, mua được cái đồng hồ đó, mặc được cái áo hiệu đó, hay là đưa nàng về dinh là hạnh phúc. Nhưng bây giờ không còn thấy nó là hạnh phúc nữa. Thì từ một cái lạc thọ đó, nó biến thành ra một cái được gọi là xả thọ, neutral. Tôi không có ý khuyên các vị bỏ sở lạc, không kiếm tiền. Tôi không có ý khuyên các vị đừng có tranh đấu trong cuộc sống. Tại vì lấy gì sống? Như mình đã định nghĩa, tất cả những cái điều kiện vật chất nó trang trí thêm cho cuộc sống. Nhiều thì hưởng theo nhiều, ít thì hưởng theo ít. Nhưng mà cái nhiều nó có cái giá trị của cái nhiều, mà cái ít nó có giá trị của cái ít. Tại vì mình nhiều vật chất chừng nào đó thì mình càng bận rộn, mất thời gian. Rồi mình làm cho mình có một cảm tưởng rằng hạnh phúc nó nằm ở ngoài mình, chứ không phải là nằm ở trong con người của mình. Trong khi giá trị hạnh phúc nó nằm ở trong mình. Cho nên cái điều đáng lẽ mình phải làm là mình trở về mình nuôi cái bên trong, thì tối ngày mình đi tìm những cái ở bên ngoài. Vậy cho nên tất cả những cái điều kiện hạnh phúc mình đang có nó giống như là mình quăng nó vào trong một cái bóng tối lãng quên, không còn nhớ nó là hạnh phúc nữa. Nó trở thành một cái xả thọ. Từ lạc thọ biến thành một cái xả thọ. Từ một cái pleasant nó trở thành một cái neutral. Hình như có những lúc hạnh phúc nằm ở đâu đó, không biết nó nằm ở chỗ nào. Hay là hình như là mình không có hạnh phúc, nhưng mà kỳ thực là mình có, mình không có thấy được. Tại sao mình không thấy được? Tại vì tâm tư của mình nó đang bị kẹt vào một cái gì rồi, mà đó có thể là một cái dự án, một cái ước mơ trong tương lai. Cho nên mình không thấy được cái hạnh phúc mình đang có. Cho nên dưới một sự thực tập nào đó có phẩm chất, chẳng hạn như là meditation, thiền, nó sẽ giúp cho chúng ta hồi nãy từ lạc thọ xuống thành xả thọ. Thì dưới sự thực tập của meditation, chúng ta sẽ tạo ra được một cái mindfulness energy, một cái năng lượng chánh niệm, một cái awareness, giúp cho cái xả thọ nó trở về cái lạc thọ, trở về cái vị trí ban đầu. Tự nhiên hôm nay mình nhìn lại cái đồng hồ của mình rất là hạnh phúc. Mình nhìn lại chiếc xe mình rất hạnh phúc. Đó là tất cả những gì công sức của mình dành dụm được. Và mình không có muốn đem thêm về nữa. Tại vì mình nhìn cho sâu sắc, mình thấy nó nhiều quá. Điều kiện hạnh phúc của mình quá nhiều. Những điều kiện ở trong con người của mình, và những điều kiện vật chất chung quanh mình, hay là những người thương chung quanh mình. Cho nên chúng ta cần phải có một cái thứ năng lượng nào đó giúp cho chúng ta đủ sức để quay trở về, khơi dậy những cái giá trị hạnh phúc năm xưa mà chúng ta đã từng bỏ quên. Chứ nếu không á, chúng ta sẽ tiếp tục giống như là cái chú ngựa hoang, cứ đi tìm hạnh phúc ở một cái dải đồi rất là xa ở trong tương lai, nhìn thấy xanh mởn ở bên kia, và cứ phi cái nước đại, tức là chạy bán sống bán chết để mà tới cái dải đồi bên kia. Rồi một hôm chú ngựa hoang mỏi chân quá, mỏi vó trùng chân, cho nên mới dừng lại ăn cỏ non, uống nước thơm trong dưới chân của mình. Thì ngựa hoang mới ngạc nhiên, mới giác ngộ rằng wow, đây chính là hạnh phúc. Happiness is here and now. Hạnh phúc chính là đây. Được ăn cỏ non, được uống nước suối trong là hạnh phúc rồi. Còn cái kia chưa chắc ngon hơn cái này. Nhưng mà không biết con ngựa nó ăn cỏ rồi, nó uống nước, nó no bụng rồi, nó làm cái gì? Nó quay trở về, nó đứng tại chỗ, hay là nó chạy đi tiếp? Tức là tiếp tục ở trong hiện tại để mà tận hưởng những giá trị hạnh phúc mình đang có, hay là mơ tưởng về tiếc nuối quá khứ, hay là mơ tưởng về tương lai?
Vậy thì khi các vị được tôi nhắc nhở, tôi mời những cái giá trị hạnh phúc của các vị lên đó, thì hôm nay các vị sẽ thấy mình đang rất là hạnh phúc, phải không? Nhưng mà sau đó các vị sẽ tiếp tục cái công tác này, hay là mình làm vài phút thôi, làm vài phút cho thầy vui thôi để đáp ứng lại cái bài tập này, hay là mình sẽ quyết liệt tìm mọi phương pháp để duy trì cái khả năng này lâu hơn, càng lâu càng tốt, hay là mình vẫn chưa đủ niềm tin hạnh phúc là đang có mặt ở đây, rồi mình lại tiếp tục dông rủi, tức là chạy bắn sống bắn chết đi về tương lai như là chú ngựa hoang. Cái đó tùy thuộc vào sự thông minh của mỗi người. Vậy thì tóm lại, happiness is here and now, ngay bây giờ và ở đây. Nhưng mà nếu các vị đã tìm rồi, ngay trong giờ phút này mà không có hạnh phúc gì hết là có vấn đề. Cái đó được gọi là tâm bệnh, nghĩa là cái tâm mình nó đang bị kẹt chỗ nào đó, mình phải tháo gỡ tiếp. Tại vì hạnh phúc nó có rất nhiều level, có rất nhiều cung bậc khác nhau. Chúng ta vừa tiếp xúc với cung bậc thứ nhất, hạnh phúc là một loại pleasant, một loại cảm giác dễ chịu thoải mái. Bây giờ tôi sẽ giới thiệu các vị một loại hạnh phúc thứ hai. Có những người họ làm việc cực nhọc ngày đêm, không ngừng nghỉ, làm 2 job, 3 job để kiếm tiền nuôi cho con ăn học. Đối với họ không có thời gian để ngủ nghỉ, ăn uống, không có thời gian chăm lo cho bản thân. Nhưng tại sao họ vẫn thấy hạnh phúc? Được làm cái công việc đó. Mà nếu họ mà không được làm công việc đó, họ sẽ rất đau khổ, phải không? Vậy thì họ đâu có cái pleasant gì đâu, sao họ có hạnh phúc vậy? Hoặc là nếu mình có một cái người thân bị kẹt trong một cái tai nạn giao thông và một cái đêm mưa bão tuyết như vậy đó, thì được ra khỏi căn nhà để mà đến giúp được người thân là cái ước muốn hầu hết của tất cả chúng ta, phải không? Nếu mà mình được xách xe mình chạy tới đó để mình giúp người thương của mình đó, mặc dù là bão tuyết lạnh lùng lắm, giá rét như cắt vào da thịt, không có pleasant ở đây, nó chỉ là một cái unpleasant, một cái khổ thọ. Chúng ta làm quen một danh từ thứ ba, đó là khổ thọ, unpleasant. Có nhiều người họ không cần đi tìm những cái sự thỏa mãn, sự thoải mái, sự dễ chịu bằng các cảm xúc giác quan. Hoặc là có những người họ làm chính trị, họ tuy bị tra tấn, bị đánh đập, nhưng mà họ vẫn giữ được cái tinh thần bất khuất của dân tộc, và họ cảm thấy hạnh phúc tại vì họ làm được cái trách nhiệm cho đại cuộc. Thì ba cái ví dụ đó cho mình thấy rằng là có những lúc chúng ta trải qua trong cuộc sống, không phải lúc nào nó cũng có cái pleasant, cái lạc thọ, mà có những lúc chúng ta phải trải qua những cái kinh nghiệm của khổ thọ, của unpleasant, nhưng mà chúng ta vẫn có thể đạt được cái happiness, cái hạnh phúc. Là tại vì sao? Vì chúng ta có ý chí và tình thương. Cái này nó đòi hỏi điều kiện là có ý chí và tình thương. Nếu mà chúng ta không có biết cái loại hạnh phúc này thì coi chừng các vị hiểu lầm rồi đi về tìm mọi cách để mình có cái pleasant, cái thoải mái dễ chịu. Cái gì thoải mái dễ chịu là mình nghĩ hạnh phúc, cho nên cái gì mà nó không thoải mái dễ chịu là mình loại bỏ nó hết. Không phải. Ở trong cuộc sống này đó, có những loại hạnh phúc rất là khác. Các vị phải để ý cho kỹ, nhất là các bạn trẻ. Các bạn đừng có thái độ mà lúc nào cũng đi tìm những cảm giác thoải mái dễ chịu cho mình. Coi chừng cái cảm giác dễ chịu đó nó chỉ là một hạnh phúc tạm bợ thôi. Cái hạnh phúc thứ hai này nó mới sâu sắc và bền hơn. Hạnh phúc được làm cho người thương của mình. Hạnh phúc là mình có ý chí để vượt lên. Thí dụ như bây giờ là vào thu rồi, trời cũng khá lạnh,
se lạnh. Cho nên buổi sáng sớm mà được quấn trong cái chăn thì hạnh phúc biết mấy, phải không? Bây giờ mà phải đi chùa, phải đi học lớp thiền thì hơi ngán. Thì cái mà mình quấn trong cái chăn ấm như vậy, cái đó là một cái lạc thọ, một cái pleasant, phải không? Nhưng cái đó nó đưa mình đi về đâu? Sẽ làm cho mình lười biếng, làm cho mình cưng chiều bản thân mình, làm cho mình yếu đuối. Tức là lúc nào cũng thích cái sự dễ chịu hết. Mà cuộc đời này nó có dễ chịu, nó có khó chịu chứ bộ. Đâu phải lúc nào cũng hiến tặng cho mình những cái dễ chịu, rồi mai mốt gặp những cái không dễ chịu làm sao mình kháng cự nổi. Cho nên lúc đó mình vận dụng tất cả những sự hiểu biết, sự luyện tập của mình bằng đạo đức, bằng văn hóa để mình tung mình dậy. Có thể mình exercise, mình chạy bộ, hay là mình mặc áo ấm vô mình chạy bộ ngoài đường. Bây giờ mùa thu tôi vẫn mặc áo ấm chạy bộ. Chúng ta đánh răng súc miệng rồi lấy xe đi tới chùa Hoa Nghiêm, đi tới lớp học. Có thể là còn ngáy ngủ đó, nhưng mà ráng cắn răng chịu đựng, biết cái này tốt mà, phải không? Cái này dẫn tới một tương lai rực rỡ. Nhưng mà chuyện nào không biết, như bữa nay hơi khó chịu. Thôi ghé vô Starbucks Coffee là một cốc đi, phải không? Uống một chén trà cho tỉnh. Thì tự nhiên mình thấy nắng lên rất đẹp, mùa thu vàng lá đẹp quá. Và mình thấy tự nhiên mình được sống dậy. Trời, nếu nãy mình quấn trong cái chăn đó chắc mình không có trải qua được cái cảm giác này đâu. Rồi mình đến đây tu học, mình có một không gian yên tĩnh, có những người thân, có những người bạn, rồi có những cái phương pháp thiền rất là hay. Thấy hay chưa, hay là mỏi quá? Thì mình nói trời, nếu hồi nãy mình quyết định quấn trong cái chăn đó là tiêu tùng, coi như là bỏ lỡ một cơ hội, phải không? Từ một cái lạc thọ, phải không? Mình tức là một cái pleasant, cái mình bước ra ngoài trời mình thấy unpleasant, khó quá, khổ quá, lạnh quá, chịu không nổi. Nhưng mà mình dùng cái ý chí của mình thay đổi tình trạng trở lại. Vậy thì từ một cái unpleasant chuyển trở về cái pleasant liền. Vậy thì cái vấn đề khổ đau hay là hạnh phúc nó nằm trong chính cái nhận thức của mình và khả năng của mình. Vậy thì cái loại hạnh phúc thứ hai được giới thiệu để giúp cho các vị hiểu hơn rằng cuộc sống có những cái hạnh phúc nó nằm phía sau những sự khó khăn, những cái gì nó khó chịu, những cái gì nó không như ý mình, cái discontent. Những cái hạnh phúc nó nằm phía sau đó. Đừng có dội, đừng có bỏ chạy. Các vị bỏ chạy là các vị bỏ một cơ hội rất là lớn để nắm bắt cái hạnh phúc nó bền hơn những cái loại hạnh phúc mà mình chỉ đi tìm bằng cái cảm giác thôi. Đó là hạnh phúc được làm bằng ý chí và tình thương. Cho nên những cái người có hiểu biết, những người lớn tuổi trong cuộc đời này nè, càng lớn tuổi về già đó thì họ càng buông bỏ bớt những cái loại hạnh phúc được làm bằng cảm giác, được làm bằng cảm xúc, feelings và emotions. Họ bỏ bớt những cái đó mà họ tìm những cái loại hạnh phúc nào cho họ có chất liệu bình an. An tức là peace. Tại vì sao? Tại vì cái chữ an này nó phải đi chung với chữ nữa là cái chữ lạc, phải không? Là an lạc. Vậy thì lạc là happiness, phải không? Cái hạnh phúc nào mà nó có cái chất peace trong đó, cái bình an đó, là hạnh phúc bền, lâu, ít bị thay đổi. Tôi nói ít nha, có nghĩa là nó có thay đổi. Tại vì nó có một cái loại hạnh phúc không thay đổi, chưa phải là cái loại này. Khi mình ăn một trái táo, ngồi một mình trong một chiều thu lá vàng chín, cởi chiếc xe đạp một mình, bơi một con thuyền trôi trên sông, có hạnh phúc không? Và hạnh phúc đó không có ai có thể lấy được. Còn hạnh phúc mà mình phải kiếm thêm một cái condition, thêm một người nữa, hay là một cái gì nữa mình mới có hạnh phúc được. Hãy mượn là phải trả. Và mình không có biết cái đối tượng bên kia cho mình mượn bao lâu. Mà hễ họ cho mình mượn là họ sẽ đặt cho mình một cái condition, một cái điều kiện. Cho nên bớt không thèm mượn, để chừng nào đuối quá mới mượn. Không phải tôi khuyên các vị là về cứ sống một mình rút trong phòng, không phải đâu nha. Tại vì có những lúc mình rất là yếu đuối, mình phải cần người khác giúp đỡ, phải có 2-3 người thương nó
có cha mẹ thương, là người yêu thương mà. Thì mình mới sống nổi. Còn nếu mình khá hơn thì mình phải tập sống đời sống cái hạnh phúc bằng ý chí và tình thương. Không phải là mình ích kỷ đâu, mình sống cho sâu sắc. Thì khi mình gặp người thương của mình có cái gì để mình hiến tặng cho người thương của mình. Ít nhất là sự tươi mát, cái sự ngọt ngào, sự thảnh thơi của mình. Chứ mà cứ quấn như là cái con Sam, hai đứa cứ quấn nhau như vậy rồi không còn cái gì để cho hết, rồi kiếm chuyện gây lộn thôi, phải không? Cho nên lâu lâu giãn ra một chút, rồi sống cho sâu sắc, rồi gặp lại để tiếp sức cho nhau đi trong cuộc đời này. Vậy thì tình yêu hay là hạnh phúc gia đình nó không chỉ nuôi bằng những cái cảm giác dễ chịu, thoải mái, những cái feelings hay là những cái emotion, mà nó còn có một thứ, đó là cái ý chí và tình thương. Chỉ có ý chí và tình thương là làm cho đời sống gia đình bền vững và thăng hoa. Tuy nhiên có lúc ta cần cảm xúc, có lúc ta cần ý chí và tình thương. Hai cái này nó phải hòa điệu với nhau. Chúng ta phải làm sao biết được lúc nào cần cảm xúc nhiều hơn, lúc nào cần ý chí và tình thương nhiều hơn. Chào mừng bạn đến với hành trình sống tỉnh thức. Hôm nay, chúng ta vừa lắng nghe và chiêm nghiệm bài thuyết pháp đầy cảm hứng của thầy Minh Niệm, một hành trình mở ra bí mật của hạnh phúc. Khi cho đi là nhận lại, bí mật của hạnh phúc bền vững. Khi sống với trái tim rộng mở, ta nhận lại sự đủ đầy từ chính bên trong. Hãy cùng đi vào phần phân tích sâu sắc ngay sau đây. Phần 1. Phân tích chủ đề. 1. Cho đi không chỉ là hành động mà là tâm thế sống. Thầy Minh Niệm chia sẻ, khi cho đi một cách không điều kiện, chúng ta đang nói với cuộc đời rằng tôi đã đủ đầy. Phân tích, nhiều người nghĩ cho đi là mất mát, nhưng trong chánh niệm, cho đi là một biểu hiện của nội lực bên trong. Người biết cho đi là người đang sống trong trạng thái dư dả của tình thương, hiểu biết và lòng biết ơn. 2. Tại sao càng cho đi, ta càng được nuôi dưỡng? Khi cho đi bằng trái tim thuần khiết, ta không chỉ giúp người khác, mà còn giúp làm nhẹ tâm mình. Ta rời khỏi cái tôi, khỏi sự chiếm hữu, và trở nên nhẹ nhàng, dõng dang. Thầy Minh Niệm nói, cho đi là cơ hội để được rèn luyện sự rộng lượng và dập tắt ngọn lửa tham lam trong lòng mình. 3. Nghệ thuật cho đi đúng cách. Cho đi với chánh niệm, biết mình đang làm gì và không mong cầu hồi đáp. Cho đi đúng lúc, đúng nơi, đúng người, nhưng không dính mắc vào kết quả. Người thực hành thiền có thể quan sát tôi đang trao đi điều gì, với tâm thế nào. 4. Khi bạn cho đi, thế giới trả lại bạn một phiên bản tốt đẹp hơn của chính mình. Hạnh phúc đích thực không đến từ việc nắm giữ, mà đến từ việc buông bỏ. Cho đi chính là gieo hạt giống thiện lành vào lòng đời, và rồi bạn sẽ gặt hái hoa trái của lòng biết ơn, sự kết nối và bình an thật sự. Bây giờ, xin mời các bạn cùng bước vào 5 câu chuyện nhỏ để hiểu sâu hơn thông điệp khi cho đi là nhận lại bí mật của hạnh phúc bền vững. Câu chuyện viên ngọc không ai giữ. Trên đỉnh một ngọn núi hẻo lánh, có một vị thiền sư sống ẩn giật trong am cốc đơn sơ. Một buổi chiều, khi đang ngồi thiền bên dòng suối, ngài gặp một người lữ hành đói khát. Không chần chừ, vị thiền sư lấy ra từ tay nải một chiếc túi nhỏ bằng vải thô. Trong đó có một viên ngọc sáng lấp lánh, một báu vật vô giá mà ngài nhặt được trong rừng. Ngài nói, ta không cần thứ này, có lẽ ông sẽ biết dùng nó hơn ta. Người lữ hành sững sờ, vui mừng khôn xiết, vội vàng cảm tạ và rời đi trong hân hoan. Thế nhưng, chỉ 3 ngày sau, ông quay trở lại, tìm đến vị thiền sư và trả lại viên ngọc. Ông nói, với đôi mắt rưng rưng, tôi đã đi khắp nơi để tìm sự giàu có, và hôm nay tôi biết, thứ tôi thực sự muốn là tâm hồn đã có thể buông bỏ viên ngọc như ngài. Làm sao ngài có thể cho đi một báu vật như vậy mà không hề luyến tiếc? Ý nghĩa thiền định, giá trị không nằm ở thứ ta sở hữu, mà nằm ở khả năng buông xả.
Người thực sự giàu có không phải là người có nhiều, mà là người không bị ràng buộc bởi bất cứ điều gì, kể cả những gì quý giá nhất. Gợi ý thực hành. Hãy nhìn lại, trong cuộc sống, đâu là viên ngọc mà bạn nắm giữ quá chặt? Liệu bạn có thể buông nó xuống, dù chỉ trong suy nghĩ, để tâm được rộng mở và nhẹ nhàng hơn? Câu chuyện Người phụ nữ và bát cháo bình minh. Trong một con hẻm nhỏ ở vùng ngoại ô nghèo khó, mỗi buổi sáng khi mặt trời còn chưa lên, một người phụ nữ tuổi trung niên gầy gò lại dậy từ sớm, nấu một nồi cháo trắng thơm nhẹ. Bà múc một bát đầy, đặt cẩn thận trong chiếc hộp giấy trước cánh cửa gỗ của một căn nhà trong hẻm, rồi lặng lẽ quay về. Không ai biết bà là ai, càng không rõ tại sao bà làm điều đó. Người nhận được bát cháo là một cậu thanh niên mới dọn về khu xóm, thất nghiệp, sống lầm lì và gần như không nói chuyện với ai. Nhưng dần dần, sau mỗi bát cháo sáng, cậu thay đổi. Gương mặt bớt u sầu, bắt đầu gật đầu chào hàng xóm, và rồi xin được việc làm ở quán tạp hóa gần đó. Một ngày, cậu cố gắng đứng chờ người tặng cháo để cảm ơn. Khi bà đi ngang, ông chủ tạp hóa nói khẽ, bà ấy sống một mình, không có con cái. Bà nói, nếu không thể chia sẻ bữa sáng, bà thấy lòng mình trống trải lắm. Ý nghĩa thiền định. Cho đi không cần lớn lao hay phô trương. Một bát cháo âm thầm cũng có thể sưởi ấm một tâm hồn nguội lạnh. Sự tử tế, nếu được trao bằng trái tim trọn vẹn, luôn mang đến sự chữa lành, cả cho người nhận và người cho. Gợi ý thực hành. Hãy chọn một việc nhỏ mà bạn có thể làm mỗi ngày để trao tặng cho ai đó một lời hỏi thăm, một món quà giản dị, một nụ cười. Làm điều đó trong lặng lẽ, không mong đáp trả, và quan sát sự biến chuyển trong tâm mình. Câu chuyện gieo những hạt lành đều đặn. Một chú tiểu trẻ tuổi sống trong một ngôi chùa miền núi. Hàng ngày, chú chăm chỉ làm việc, tụng kinh, nhưng vẫn cảm thấy buồn vì nghĩ rằng mình chưa giúp ích gì lớn lao cho đời. Chú nói với thầy trụ trì, con muốn làm điều gì đó có ý nghĩa hơn. Con muốn thay đổi thế giới, nhưng con chỉ quét sân, nấu ăn và gánh nước. Thầy mỉm cười, dẫn chú đến một khe suối, đưa cho chú một chiếc gáo gỗ. Con múc một gáo nước, đổ vào bát sen khô trên mặt đá này. Chú làm theo. Thầy nói, ngày mai lại làm thế. Ngày nào chú cũng đổ một gáo nước vào bát sen khô ấy. Sau gần 2 tháng, hạt sen trong bát nở ra một đóa hoa tím nhạt giữa khe đá. Chú kinh ngạc. Thầy nói, con thấy không, một giọt nước nhỏ mỗi ngày vẫn có thể gọi mùa xuân về. Ý nghĩa thiền định. Không có hành động tử tế nào là nhỏ bé nếu được lặp lại với tình thương và sự kiên nhẫn. Chúng ta không cần phải làm điều gì vĩ đại, chỉ cần sống mỗi ngày với tâm trong sáng và gieo những hạt lành đều đặn, đời sống đã bắt đầu chuyển hóa. Gợi ý thực hành. Hãy chọn một việc thiện lành nhỏ giúp đỡ ai đó, giữ lời hứa, hay chỉ đơn giản là hít thở chánh niệm và lặp lại mỗi ngày. Dần dần, bạn sẽ thấy chính mình nở hoa. Câu chuyện vị tỷ phú và bữa ăn của quá khứ. Khi vị tỷ phú kia nằm trên giường bệnh, cận kề cái chết, ông yêu cầu được ăn một bữa cơm thật giản dị, cơm trắng, rau luộc và một chén nước mắm. Người hầu ngạc nhiên, ông chủ từng ăn sơn hào hải vị, sao hôm nay lại chọn món dân dã đến thế? Vị tỷ phú nói, ta bỗng nhớ lại thời ta còn nghèo khổ. Khi ấy, ta cùng người thương của ta chia nhau từng chén cơm, từng miếng rau. Nhưng cũng khi ấy, ta cười nhiều nhất, lòng nhẹ nhất. Bây giờ tuy ta là tỷ phú, có rất nhiều tiền và có thể mua bất kỳ món ăn đắt tiền nào, nhưng ta lại không còn người thương bên cạnh nữa. Rồi ông thở dài. Nếu có thể sống lại cuộc đời một lần nữa, ta muốn sống như người bình thường, để có thể cho đi nhiều hơn, yêu thương nhiều hơn, và bớt sống cho cái danh tỷ phú. Biết đâu ta giữ lại được người thương. Ý nghĩa thiền định. Cuối đời,
người ta thường không tiếc những gì đã mua, mà tiếc những gì đã không kịp cho đi. Hạnh phúc không nằm ở quyền lực hay của cải, mà ở những gì ta đã trao đi với lòng thương và trí tuệ. Gợi ý thực hành. Hãy sống mỗi ngày như thể đó là ngày cuối cùng, và hỏi, nếu ngày mai không còn, tôi muốn để lại điều gì trong lòng người khác. Câu chuyện Trái tim bé nhỏ ở trại mồ côi. Trong một trại mồ côi vùng quê, có một bé gái tên An. Một hôm, trại đón thêm một đứa bé mới nhỏ hơn An vài tuổi, gầy yếu và rất sợ hãi. Đêm đầu tiên, bé ấy không ăn gì, ngồi co ro trong góc. An lặng lẽ mang đến cho bạn mới một chiếc bánh quy là phần thưởng nhỏ cô bé phải dành dụm cả tuần mới có được. Không nói gì, An đặt chiếc bánh vào tay bạn rồi mỉm cười, rồi ngồi xuống bên cạnh. Sáng hôm sau, cả hai cùng chơi, cùng học, cùng ăn. Các cô bảo mẫu bất ngờ vì sự thay đổi của đứa bé mới từ sợ hãi thành gần gũi, từ co ro thành mở lòng. Khi được hỏi có tiếc chiếc bánh không, An nói, lúc đó con đưa chiếc bánh quy, bạn không còn khóc nữa. Con thấy rất vui trong lòng. Vậy chắc là con được nhận lại niềm vui rồi. Ý nghĩa thiền định. Khi cho đi bằng tình thương thuần khiết, ta nhận lại không phải vật chất, mà là sự kết nối và tình người. Một trái tim thơ ngây có thể dạy ta về bản chất nguyên sơ của tình thương, không sở hữu, không điều kiện. Gợi ý thực hành. Nhìn quanh bạn, có ai đang cần một chiếc bánh từ trái tim bạn không? Hãy thử trao đi, và rồi lắng nghe trái tim mình đáp lại. Phần kết. Quý thính giả thân mến, cuộc sống này sẽ trở nên đủ đầy khi ta biết sống vì người khác nhưng không quên trở về với chính mình. Cho đi bằng chánh niệm, bằng tình thương là con đường đưa ta về lại trái tim mình. Và nơi ấy, hạnh phúc đã sẵn có. Hẹn gặp lại bạn trong tập podcast kế tiếp trên kênh Hành Trình Sống Tỉnh Thức.